Nếu như mình nói với các bạn đây là các video làm từ AI thì các bạn có tin không? 有山，海的尽头是什么？九一，海中有海。我又是谁？镜中 Đây là những video làm hoàn toàn trong AI. Wow, thật sự là quá ngạc nhiên. 千里云和月，跨山越海，9万里浪与波，直捣龙潭。是谁吵了我的好觉？ Chào mừng các bạn hôm nay đến với kênh Nghề Công Sở của mình ha. Thì chủ đề hôm nay chúng ta nói là một AI đang rất là nổi từ Trung Quốc, là một AI làm hình ảnh biến thành video, đó là AI Kerling. Bạn có thể xem này, các bạn có thể truy cập vào đường link là kerling.kyshow.com ha. Thì đây là giao diện chính của AI Kerling này. Nếu như các bạn có xem những cái video mà về hình ảnh đường tăng hoặc là ở trong Tây Du Ký mà mấy nay đang hot á, thì những video đó được làm từ hình ảnh để trở thành video ở trong Kerling này. Cơ bản á, thì Kerling này nó cũng là một AI, nó giống như là Luma hoặc là Runway á. Nó có khả năng biến những cái đoạn văn bản thành hình ảnh hoặc những hình ảnh đó trở thành video. Thì hôm nay chúng ta sẽ thử nghiệm xem như thế nào ha. Đầu tiên á, là Kerling này chỉ sử dụng tiếng Trung thôi nên cũng khá là khó. Nếu như các bạn không biết sử dụng tiếng Trung thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn bạn sử dụng như thế nào. Đầu tiên á, chúng ta sẽ vào trang kerling.kyshow.com này. Ở đây nó sẽ có hai giao diện là điện thoại và web. Các bạn có thể chọn ở đây để mà dịch sơ sơ ra tiếng Việt để chúng ta hiểu rõ ha. Thì ở đây là khi mà chúng ta sử dụng bằng điện thoại nè, và ở đây là sử dụng bằng web nè. Nếu như các bạn sử dụng điện thoại á, thì các bạn nhấp vào đây. Chúng ta sẽ quét cái mã QR code này để mà chúng ta đưa đến một app và chúng ta cài cái app này. Thì đó là app như thế này đây. Đây, nó là cái app KY Cut này. Thì các bạn sẽ dùng app KY Cut này để mà các bạn đăng nhập vào trước. Các bạn cài đặt vào trước, sau đó các bạn đăng nhập bằng tài khoản ở trong điện thoại của các bạn là được. Ở bước này thì chúng ta chưa có cần sử dụng đến số điện thoại của Trung Quốc. Còn nếu như các bạn muốn sử dụng ở trên web thì các bạn nhấp vào đây. Thì nó yêu cầu các bạn là đăng nhập bằng số điện thoại hoặc là đăng nhập bằng mã QR code. Thì nếu như các bạn có số điện thoại Trung Quốc á, các bạn có thể đăng nhập vào đây và chúng ta chỉ có thể sử dụng số điện thoại Trung Quốc thôi nha, không thể sử dụng số điện thoại nào khác nữa hết. Đây là một trong những bất tiện mà khi chúng ta sử dụng Kerling này. Còn nếu như các bạn không có số điện thoại này thì các bạn có thể đăng nhập bằng cách là quét mã QR để đăng nhập. Thì để quét mã QR này các bạn cần phải tải thêm một cái phần mềm tên là Kyshow. Kyshow này giống như một công ty mẹ của phần mềm mà lúc nãy mình cài trên điện thoại á. Thì các bạn lại tiếp tục cài phần mềm Kyshow này. Thì nó sẽ như thế này. Đây thì các bạn sẽ cài một phần mềm như thế này. Và giao diện nó như thế này, các bạn cũng sẽ cài vào và đăng nhập bằng tài khoản ở trong điện thoại của các bạn là được. Sau khi đăng nhập xong á, thì các bạn dùng điện thoại của các bạn á, để đăng nhập bằng QR code bằng cách là nhập từ khóa Kyshow ha. Bạn mở Kyshow này lên. Sau đó chúng ta sẽ vào cái ô cuối cùng á, là cái chữ tôi á, nhấp vào cái mục 3 chấm ở đây. Thì các bạn sẽ thấy dòng này là cái dòng đăng nhập bằng QR code nè. Thì các bạn nhấp vào đây và các bạn sẽ dùng nó để quét trên máy tính của chúng ta. Nó sẽ hỏi là liên kết với lại máy tính hay không thì chúng ta sẽ cho phép ha. Ok, như vậy là chúng ta đã đăng nhập vào trong phiên bản web của Kerling AI này. Sau khi mình đăng nhập xong á, chúng ta sẽ được chuyển đến một giao diện web như thế này. Và cũng chỉ toàn ở tiếng Trung thôi. Thì các bạn có thể dùng tiếp Google Dịch ở đây để dịch sơ sơ sang tiếng Việt để chúng ta hiểu được ha. Ở đây chúng ta sẽ có các cách để sử dụng như sau. Thứ nhất là tạo hình ảnh AI. Thì giống như trong Midjourney hoặc Leonardo á, các bạn có thể tạo được. Thứ hai là tạo video AI, là những video mà các bạn đang xem lúc nãy mà mình demo ở đầu video của chúng ta. Những video đó rất là chất lượng ha. Nó có thể tạo được video có độ phân giải cao lên tới 3 phút nè, theo như những gì mà nó giới thiệu. Còn thứ ba là chỉnh sửa video, thì chức năng này nó sẽ sớm ra mắt thôi, bây giờ nó chưa có ha. Đầu tiên á, để mà sử dụng tạo hình ảnh AI á, các bạn sẽ nhấp vào đây. Và hiện tại á, thì nó có thể sử dụng miễn phí ha. Tạo hình ảnh AI này thì các bạn cũng chỉ đơn giản là nhập room vào đây và chúng ta sẽ tạo. Ở đây nó sẽ có một số mục như sau. Thứ nhất á, là dòng này là dòng nhập room nè. Thì các bạn có thể nhập
một số ngôn ngữ, ví dụ như tiếng Anh hoặc tiếng Trung thì nó vẫn hiểu nha. Rồi ở đây là cái phần bản vẽ tham khảo, giống như tính năng Image Room ở trong Midjourney mà chúng ta thường sử dụng á. Tức là bạn đưa một hình ảnh lên để cho Krillin này tham khảo và nó sẽ vẽ lại từ những hình ảnh đó. Còn phía dưới này thì chúng ta chỉ là chỉnh những thông số của hình ảnh thôi, ví dụ như kích thước hình ảnh hoặc là số lượng hình ảnh tạo ra thôi. Mình sẽ thử một số room cho các bạn xem nhé. Đầu tiên mình thử một cái hình ảnh nó rất là đơn giản, đó là một con mèo thôi. Thì đây là chất lượng hình ảnh trong Krillin AI đã tạo ra. Nhìn chung á, thì chất lượng tạo ra cũng khá là cao các bạn. Nếu như xét về độ chân thực thì nó cũng rất là tốt. Nó cũng sẽ tạo cho mình một số tấm hình như thế này. Và phía dưới này cũng có logo của Krillin AI để cho chúng ta biết là nó đã được tạo ra từ AI ha. Các bạn có thể xem thử. Mình thử tạo một số hình ảnh khác, ví dụ như hình ảnh về food. Những room này là mình copy từ trong Midjourney qua thì nó cũng tạo ra hình ảnh cũng khá là đẹp các bạn. Tuy là so với Midjourney hiện tại á, chất lượng hình ảnh về thực phẩm, những hình ảnh mà dạng siêu thực như thế này á, nó chưa có tạo bằng so với Midjourney, nhưng mà cũng đã đạt được cái khả năng tạo ảnh khá là tốt và chất lượng nó cũng khá là tốt rồi. Mình sẽ thử tạo một số hình ảnh về anime chẳng hạn, ví dụ như một số room này. Đây là cái room mà mình sử dụng tiếng Anh để mình dịch sang tiếng Trung, thì các bạn có thể sử dụng Google Dịch để các bạn dịch từ tiếng Anh sang tiếng Trung, sau đó các bạn copy nó vào đây để mình thử nghiệm xem tạo ảnh bằng tiếng Anh và tạo ảnh bằng tiếng Trung nó có khác biệt gì hay không. Thì cơ bản về ngôn ngữ, tiếng Anh hay tiếng Trung thì nó đều có thể hiểu rõ và nó đều có thể làm tốt cho chúng ta. Những hình ảnh như thế này, những hình ảnh mà dạng anime như thế này nó làm rất tốt các bạn. Nếu như xét hình ảnh mà về anime thì có thể chất lượng nó đã tương ứng với lại Midjourney luôn rồi. Xét về hình ảnh tạo thực thì nó chưa bằng trong Midjourney, nhưng mà những hình ảnh mà anime này thì nó khá là tốt và nó có thể tương ứng với lại chất lượng ở trong Midjourney luôn. Các bạn có thể xem một số hình ảnh này. Mình sẽ thao thử một số hình ảnh cảnh khác, ví dụ như hình ảnh về cảnh quan chẳng hạn. Đây các bạn có thể xem. Hình ảnh tạo ra màu sắc rất tốt ha, phối màu rất đẹp. Mình thử một room khác, đây là room dạng như tả ảnh siêu thực, thì các bạn có thể thấy room mình đem đây. Và đây là một số nhân vật, chất lượng cũng khá là tốt các bạn. Trước giờ thì mình sử dụng Midjourney là phần lớn và mình thấy chất lượng trong Midjourney đang khá là tốt. Thì hiện tại có Krillin AI nè, tạo ra chất lượng hình ảnh mình thấy cũng khá là ok các bạn. Có thể là chỉ cần một vài phiên bản cập nhật nữa thôi thì họ sẽ tạo ra những hình ảnh chất lượng rất là tốt luôn. Và đặc biệt miễn phí nha. Ở đây hiện tại họ đang cho sử dụng miễn phí, các bạn có thể tạo được. Các bạn chỉ cần đăng nhập tài khoản vào đây và các bạn có thể sử dụng được rồi. Mình sẽ thử nghiệm tính năng mà tạo những hình ảnh không phổ biến. Ví dụ như là gỏi cuốn là những hình ảnh mà không phổ biến lắm nè, nó không có nhiều data. Thì Midjourney khi mà mình tạo những hình ảnh này, chúng ta cũng sẽ cần dùng tới tính năng là Image Room, tức là chúng ta đưa một hình ảnh lên để cho Midjourney hiểu được, sau đó Midjourney sẽ dựa vào hình ảnh đó để nó tạo lại. Thì các bạn có thể thấy đây là chất lượng đầu tiên khi mà chúng ta sử dụng tạo những gỏi cuốn nè, mà không sử dụng hình ảnh tham khảo thì những hình ảnh này nhìn nó không có thật, đúng không? Không có nhìn giống cái gỏi cuốn mà bình thường của chúng ta. Khi mà mình sử dụng tính năng mà hình ảnh lên á, giống như Image Room á, thì các bạn có thể upload hình ảnh của các bạn lên vào đây. Mình đưa cái hình ảnh gỏi cuốn thật lên đây và mình chạy lại cái room đó. Thì thực tế á, khả năng mà tạo hình ảnh mà không phổ biến á, ở trong Krillin nè, nó không có tốt bằng trong Midjourney. Ngay cả khi mà chúng ta sử dụng Image Room để mà hỗ trợ cho việc tạo ảnh thì chất lượng hình ảnh nó ra vẫn không có tốt bằng Midjourney nha các bạn. Trong Midjourney á, khi mà chúng ta tạo những hình ảnh như thế này, các bạn có thể xem đây nè. Đây là chúng ta sử dụng từ Image Room ra và nó tạo ra cho chúng ta những hình ảnh hoàn toàn đẹp luôn, cực kỳ là đẹp. Nó có thể là những hình ảnh giống như thật luôn, còn trong Krillin này thì chưa đạt được ở mức độ đó. Tuy nhiên á, nhìn chung thì khả năng mà hiểu lệnh ở trong Krillin AI này cũng rất là tốt. Nó có thể hiểu lệnh được bằng tiếng Anh hoặc là bằng tiếng Trung hoặc là nhiều thứ khác nữa. Một số hình ảnh mình tạo thử. Còn tính năng thứ hai khi mà chúng ta sử dụng Krillin AI này đó là tính năng về video AI. Thì các bạn nhấp vào đây và chúng ta sẽ xem video AI. Nhưng mà hiện tại tính năng video AI này nó đang cho chúng ta phiên bản beta, và khi các bạn sử dụng các bạn cần phải đăng ký và chúng ta sẽ nằm ở trong waitlist của Krillin AI này, và sau đó nó sẽ thông báo qua app mà chúng ta đã cài trên điện thoại khi nào mà đã được xét duyệt thì chúng ta mới có thể sử dụng ha. Tài khoản của mình thì cũng chưa được xét duyệt video AI đâu. Khi mà mình nhấp vào đây nè, các bạn có thể thấy nè, kết quả xét duyệt sẽ được gửi qua thông báo SMS hoặc là thông báo ở trong app của chúng ta thì chúng ta mới có thể thấy được. Thì ở cái bước này
khi mà các bạn sử dụng các bạn cần phải có một số điện thoại Trung Quốc. Thì ở bước này chúng ta đăng ký vào waitlist như thế nào đây? Để mà các bạn có thể đăng ký được trong waitlist để chúng ta sử dụng được tính năng video AI ở trong Kerlink đó, thì các bạn sẽ mở lại app Huawei Cut. Khi các bạn mở vào đây thì giao diện như thế này, và nó đương nhiên là nó cũng toàn bộ bằng tiếng Trung ha. Chúng ta rất là khó sử dụng nếu mà không biết tiếng Trung. Đầu tiên các bạn sẽ vào phần này, các bạn sẽ thấy là những hình ảnh như thế này, những video như thế này. Để mà sử dụng tính năng video AI, các bạn vào hình chú gấu nè, chú gấu trúc mà đang gãy đàn thì đây nó sẽ giới thiệu cho chúng ta về AI này, và một video ngắn mà nó đã làm được từ trong AI này, cũng như là cách thức sử dụng như thế nào. Các bạn có thể xem thử ha. Xong thì chúng ta bấm vào nút này. Khi bấm vào nút này xong thì ở đây nó sẽ hiển thị lên một cái video, và phía dưới này nó sẽ có hai cái nút. Cái nút đầu tiên khi mà bạn bấm vào đây thì nó sẽ đưa cho bạn xem một số video demo mà những người dùng khác họ đã tạo ở trên Kerlink AI này. Các bạn có thể nhấp vào những video đó và chúng ta sẽ xem được hình ảnh video mà họ đã tạo ha. Ở đây có kèm theo link nha các bạn, chúng ta có thể xem được. Để mà đăng ký vào waitlist thì các bạn sẽ nhấp vào cái nút thứ hai ở đây. Bởi vì tài khoản này của mình đã đăng ký rồi và đang nằm trong waitlist. Các bạn có thể thấy là mình đang nằm ở trong waitlist và đang có 903.121 người đang chờ trong waitlist nè. Nó báo mình là hãy kiên nhẫn đợi, thông báo sẽ được gửi qua app và cũng như SMS khi mà đã được xét duyệt rồi. Thì đây thì mình chỉ có thể đồng ý thôi. Còn nếu như giả sử mà khi các bạn chưa đăng ký các bạn nhấp vào đây thì nó sẽ mở ra cho các bạn một số câu hỏi giống như nghiên cứu vậy đó, survey form thì các bạn có thể điền vào. Đồng thời nó sẽ yêu cầu bạn một số điện thoại Trung Quốc để các bạn có thể sử dụng. Thì cái bước khó nhất là số điện thoại Trung Quốc này thì các bạn có thể hỏi người thân hoặc bạn bè hoặc khách hàng của các bạn ở Trung Quốc để mà tìm một số điện thoại Trung Quốc để chúng ta sử dụng ở đây. Hoặc nếu như các bạn không có số điện thoại Trung Quốc thì các bạn có thể tìm kiếm một số trang để các bạn thuê số điện thoại Trung Quốc đó để các bạn sử dụng. Sau khi sử dụng đăng ký thì chúng ta vẫn phải đợi và thời gian xét duyệt của họ chắc đâu đó khoảng 10 ngày thì nó mới có thể sử dụng được Kerlink AI này. Hy vọng là tài khoản mình sẽ sớm được xét duyệt trong Kerlink AI này để mình có thể tạo video và cho các bạn xem những demo như thế nào. Trong thời gian đó thì chúng ta có thể xem một số demo video AI của người dùng khác để tạo ra. Ok các bạn, đó là một video ngắn của mình về việc Kerlink AI tạo hình ảnh như thế nào, cũng như là một số tính năng chúng ta có thể sử dụng để tạo video từ hình ảnh. Nó giống như Luma Labs hoặc là Runway gì đó. Thì hy vọng là tài khoản mình sẽ sớm được duyệt và mình sẽ demo cho các bạn xem. Nếu các bạn thấy video này hay thì các bạn có thể like, subscribe và follow mình nhé, để mà các bạn có thể xem được những video hay mới hữu ích về AI trong thời gian sắp tới ha. Không những về Kerlink AI này mà các AI khác mình cũng sẽ làm tiếp tục. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau nhé.